Xin chào tất cả mọi người đã xem video của mình. Và ở video ngày hôm nay thì mình sẽ ao mình câu yết cá bao mình chín mọi người. Mọi người hãy cùng theo dõi và xem mình câu cá nhé mọi người. Như vậy là mình mắc mồi xong rồi nhé mọi người. Giờ mình bỏ cho mình câu nhé. Kiếm con cá vào chín lần rồi. Tính nha cả nhà ơi. Tính nha. Tính nha mọi người. Cá ăn nè mọi người. Cá ăn nè, ăn nè. Rồi, dính rồi cả nhà. Phi mọi người ơi. Lần này là châu Phi mọi người. Đấy. Cá lại ăn rồi mọi người ạ. Đấy, đang lồi đó. Đang lôi đó. Không biết là lần này cá gì đây. Đấy. Rồi, dính nữa rồi mọi người. Lại được một em châu Phi nữa mọi người. 2 em châu Phi rồi. Này khá là to lắm mọi người. Cắn câu rồi mọi người ơi. Lại một em châu Phi nữa mọi người ơi. Như vậy là mình câu được 3 em rô phi và 1 em cá chim rồi mọi người ạ. Giờ mình nghĩ câu mình vào mình làm thịt
chiên thôi mọi người ơi. Rau thì hồi nãy mình có ít toạt rau lang này mọi người. Lát nữa mình luộc luôn mọi người. Ở nông thôn mà ăn bình thường vậy thôi mọi người. Được 3 em cá rô phi với lại 1 em cá chim mọi người ạ. Giờ mình sẽ làm thịt rồi mình mang vào mình chiên mọi người ơi.
vậy là mình đã làm xong cá mọi người. Làm thịt xong ấy, giờ bắt đầu mình đi chiên cá mọi người. Nhà quê mà vậy mọi người. Ăn cá thì ra ao thôi. Rau thì hái xung quanh vườn thôi mọi người. Như vậy là dầu cũng nóng rồi đó mọi người. Giờ thì mình cho thêm vài hạt muối vào mọi người, chiên cho nó đỡ bắn dầu với lại đỡ xin chảo mọi người. Dầu mình đã nóng hết rồi mọi người. Mình cho cá vào. Như vậy là món cá chiên của mình cũng đã làm xong rồi nhé mọi người. Cũng là chiên cũng rất ok đó mọi người. Màu cũng vàng đẹp đó mọi người. Đến đây thì video của mình cũng xin được kết thúc tại đây nhé mọi người. Hẹn mọi người ở những video tiếp theo của mình nhé.